Chúng ta bắt đầu nhé. Mọi người đều biết đến cái tên Annabelle. Một cái tên đã vượt ra khỏi thế giới đồ chơi, trở thành biểu tượng của nỗi kinh hoàng. Nó không còn là một con búp bê bình thường, nó là một huyền thoại. Một huyền thoại được dệt nên từ những câu chuyện rùng rợn, những sự kiện không thể giải thích và một cảm giác lạnh sống lưng mỗi khi nhắc đến. Đây không phải là câu chuyện trong phim. Đây là sự thật về một vật thể vô tri nhưng lại mang trong mình một sức mạnh tà ác, một sự hiện diện đen tối đã ám ảnh biết bao nhiêu con người. Con búp bê này, với vẻ ngoài vô hại, đã trở thành một trong những vật thể bị ma ám nổi tiếng nhất lịch sử. Đây là câu chuyện thật về Annabelle. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1970, rất đơn giản. Một người mẹ muốn tặng quà sinh nhật cho cô con gái của mình, Donna, một nữ sinh viên y tá. Bà bước vào một cửa hàng đồ cũ và tìm thấy nó. Một con búp bê Raggedy Ann cổ điển, mái tóc đỏ rực làm từ sỏi len, chiếc mũi hình tam giác, đôi mắt cúc áo đen láy. Nó trông thật đáng yêu, một món quà hoàn hảo để gọi lại những ký ức tuổi thơ ngọt ngào. Donna đã rất vui khi nhận được món quà này. Cô đặt nó lên giường trong căn hộ nhỏ mà cô chia sẻ với người bạn cùng phòng, Angie. Mọi thứ đều bình thường, chỉ là một con búp bê. Donna và Angie đều là những y tá tập sự, những ca trực dài, những buổi học căng thẳng. Con búp bê được họ đặt tên là Annabelle, ban đầu chỉ là một vật trang trí dễ thương trong phòng. Nó ngồi trên giường của Donna, một sự hiện diện im lặng và vô hại. Không ai có thể ngờ rằng món quà sinh nhật đơn giản này sẽ sớm trở thành nguồn cơn của mọi nỗi kinh hoàng. Nó chỉ là một con búp bê vải, không hơn không kém. Nhưng sự bình yên đó không kéo dài được lâu. Những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra, chậm rãi nhưng chắc chắn. Ban đầu, mọi chuyện rất nhỏ nhặt. Donna và Angie sẽ trở về nhà sau một ngày làm việc mệt mỏi và thấy Annabelle đã thay đổi vị trí. Lúc đầu, họ nghĩ rằng đó chỉ là do sự rung động khi có người đi lại trong phòng. Hoặc có thể họ đã vô tình xê dịch nó mà không để ý. Có thể nó đang ngồi vật chéo chân, trong khi họ nhớ rõ đã để nó ngồi thẳng. Hoặc có lẽ cánh tay của nó đang giơ lên, như thể đang vẫy chào. Họ chỉ cười và cho qua, nghĩ rằng đó chỉ là trí tưởng tượng của mình. Họ không biết rằng đó chỉ là những dấu hiệu đầu tiên. Sự ngây thơ ban đầu nhanh chóng tan biến. Con búp bê không chỉ di chuyển một chút, nó bắt đầu xuất hiện ở những nơi hoàn toàn khác. Donna sẽ để nó trên giường trong phòng ngủ. Nhưng khi trở về, cô lại tìm thấy nó đang ngồi trên ghế sofa ngoài phòng khách. Cửa phòng ngủ thì luôn đóng kín, không có ai khác ở nhà. Làm thế nào nó có thể tự mình di chuyển qua các phòng? Sự hoang mang bắt đầu len lỏi vào tâm trí hai cô gái. Họ bắt đầu cảm thấy bất an trong chính ngôi nhà của mình. Con búp bê không còn là một món đồ chơi nữa. Nó đã trở thành một dấu hỏi lớn đầy ám ảnh. Không chỉ di chuyển, Annabelle dường như đang cố gắng giao tiếp. Donna bắt đầu tìm thấy những mẫu giấy da nhỏ trong căn hộ. Trên những mẫu giấy đó là những dòng chữ viết tay nguệch ngoạc, giống như chữ của một đứa trẻ. Giúp chúng tôi. Giúp Lưu. Điều kỳ lạ nhất là trong nhà của họ không hề có loại giấy da đó. Họ đã lục tung cả căn hộ nhưng không thể tìm thấy nguồn gốc của những mẫu giấy bí ẩn này. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ai đang viết những thông điệp này? Không khí trong căn hộ trở nên nặng nề, cảm giác bị theo dõi trở nên thường trực. Lou, bạn trai của Donna, là người hoài nghi nhất. Anh ghét con búp bê ngay từ cái nhìn đầu tiên. Một đêm, anh ngủ lại trên ghế sofa và gặp một cơn ác mộng kinh hoàng. Trong giấc mơ, anh thấy mình bị tê liệt hoàn toàn, không thể cử động. Con búp bê Annabelle đang từ từ trườn lên chân anh, lên đến ngực, và rồi đôi tay vải của nó siết chặt lấy cổ anh, cố gắng bóp nghẹt anh. Anh tỉnh dậy trong hoảng loạn, tim đập thình thịch, mồ hôi đầm đìa. Anh chắc chắn rằng đó không chỉ là một giấc mơ, đó là một cuộc tấn công. Sau cuộc tấn công kinh hoàng nhắm vào Lou, Donna cuối cùng cũng nhận ra rằng thứ họ đối mặt không phải linh hồn một cô bé. Đó là một thực thể phi nhân, một con quỷ. Họ tìm kiếm sự giúp đỡ từ chuyên gia hiện tượng siêu nhiên. Họ liên hệ với Ed Warren, Lauren Warren. Ed, nhà quỹ học được Vatican công nhận. Lauren, nhà ngoại cảm có thể thấy và giao tiếp với linh hồn. Khi Ed và Lauren đến căn hộ, họ ngay lập tức cảm nhận được sự hiện diện tà ác. Ed phỏng vấn Donna, Ed phỏng vấn Angie, Ed phỏng vấn Lou. Ed kết luận, không có linh hồn người chết có thể nhập vào một vật thể vô tri như búp bê. Thay vào đó, một thực thể ma quỷ đã lợi dụng con búp bê. Nó giả vờ là linh hồn một cô bé để giành được sự đồng cảm và sự cho phép của Donna. Đó là một cánh cửa để bước vào thế giới của họ. Con búp bê không phải mục tiêu cuối cùng. Con búp bê là một công cụ. Con búp bê là một vật trung gian. Mục tiêu thật sự, linh hồn con người. Nó đang trong giai đoạn bám víu, tạo ra những hiện tượng kỳ lạ để làm suy yếu ý chí các nạn nhân. Nếu thành công, nó sẽ tiến đến chiếm hữu.
Ed và Lorraine quyết định con búp bê phải được đưa ra khỏi căn hộ ngay lập tức. Họ không thể trừ tà trên con búp bê, nó không bị ám. Nó chỉ đơn giản là một kênh dẫn cho một thực thể tà ác. Cách duy nhất, phong ấn nó, cách ly nó khỏi thế giới con người. Ed thực hiện nghi lễ ban phước cho căn hộ để thanh tẩy năng lượng tiêu cực. Sau đó, họ cẩn thận mang Annabelle đi. Hành trình đưa Annabelle về nhà của nhà Warrens không hề suôn sẻ. Ed quyết định không đi đường cao tốc. Ông lo sợ con quỷ có thể ảnh hưởng đến chiếc xe. Ông chọn những con đường phụ. Linh cảm của ông đã đúng, động cơ chết máy, phanh mặt tác dụng. Ed phải dừng xe lấy nước thánh từ túi. Ray lên con búp bê và đọc một lời cầu nguyện ràng buộc. Chỉ sau đó, chiếc xe mới hoạt động trở lại. Về đến nhà, Ed không dám mang búp búp vào trong. Ông đặt nó trong phòng làm việc. Sự hiện diện của nó ngay lập tức gây xáo trộn. Con búp búp bay lên, rơi xuống nhiều lần. Mị chỉ là một con búp bê, Mị không thể làm hại ai cả. Trên đường về, linh mục gọi cho Lorraine trong hoảng loạn, báo rằng phanh xe hỏng và ông suýt chết trong một tai nạn. Ed Warren tự xây một từ kính đặc biệt, từ được niêm phong cẩn thận, khắc lời cầu nguyện bảo vệ. Annabelle bị nhốt bên trong, ngồi trên một ghế nhỏ. Từ đắt trong phòng bảo tàng huyền bí của họ, một biển cảnh báo treo bên ngoài, tuyệt đối không mở cửa. Ngày nay, Annabelle vẫn ngồi đó bên trong chiếc tủ kính khóa kín tại bảo tàng huyền bí của nhà Warren ở Monroe, Connecticut. Nó đã ở đó trong nhiều thập kỷ, một tù nhân im lặng sau lớp kính. Xung quanh nó là hàng trăm vật thể bị ám khác, ánh nến lấp lòe trong phòng, dường như nhảy múa trên mặt kính tạo ra những cái bóng kỳ quái. Mặc dù bị nhốt, nhiều người tin rằng ảnh hưởng của Annabelle vẫn chưa kết thúc. Các du khách đến thăm bảo tàng đã báo cáo về những cảm giác bất an, những luồng khí lạnh đột ngột. Câu chuyện nổi tiếng nhất về sự nguy hiểm của Annabelle, ngay cả khi bị nhốt, là về một cặp đôi trẻ. Chàng trai, trong một hành động ngông cuồng, đã chế nhạo con búp bể gõ vào tường kính. Trên đường về nhà, chàng trai trẻ đã mất lái chiếc xe máy của mình và đâm thẳng vào một cái cây. Anh ta chết ngay tại chỗ. Câu chuyện về Annabelle không chỉ là một câu chuyện kinh dị để kể cho nhau nghe trong đêm tối. Nó là một lời cảnh báo. Con búp bê có thể bị nhốt, nhưng con quỷ thì sao? Nó vẫn ở đó, kiên nhẫn quan sát qua đôi mắt cúc áo vô hồn. Và câu hỏi cuối cùng vẫn còn đó, lơ lửng trong không khí u ám của căn phòng bảo tàng. Điều gì sẽ xảy ra nếu một ngày nào đó, cánh cửa từ kính đó được mở ra? Nỗi kinh hoàng thực sự sẽ bắt đầu.